Chị gái tôi bị mẹ chồng đuổi đi vì tội tôi thấy nhà 30 mét vuông cũng thuê giúp việc. Mẹ chồng của chị tôi không biết rằng cái nhà trọ ấy do chị đứng tên thuê, cũng do chị trả tiền hàng tháng. Chị ôm con về ngoại là con trai bà ấy ra đường. Không phải vì là người một nhà nên tôi khen, nhưng đúng là tôi có một người chị gái khá xuất sắc. Chị ấy xinh xắn dịu dàng, phong cách cũng điệu đà chứ không tomboy như tôi. Chị học giỏi, thông minh, lại khéo léo nữa. Ai cũng bảo chị gái tôi đứng hình mẫu con nhà người ta. Tôi thì không đến mức thua kém chị, nhưng cả tính cách lẫn ngoại hình của tôi đều không được dịu dàng như chị. Cái gì chị tôi cũng tốt, chỉ duy nhất một thứ chị giờ đó là bắt nhìn người. Cả bạn thân lẫn bạn trai do chị tôi chọn toàn những người không tử tế. Bạn thì đưa tiền, nói dối sau lưng, người yêu thì đưa có bầu rồi đòi cưới. Cả gia đình tôi đều không ưa bạn thân lẫn bạn trai của chị. Bố mẹ tôi từng đến tận nhà bạn thân của chị để giúp chị đòi tiền, xong cuối cùng người bạn ấy đã trốn mất hút cùng món nợ gần 100 triệu. Chị tôi tốt bụng nhưng dại dột, hay tin người và toàn nhiệt tình giúp giải chỗ. Riêng ông anh rể tôi chẳng còn gì để nói. Không chỉ bố mẹ mà cả họ nhảy vào can ngăn chị tôi đừng lấy thẳng thất nghiệp đào mỏ, hoàn cảnh gia đình anh ta cũng không mấy hay ho. Nhưng chị tôi vẫn mù quáng chạy theo tiếng gọi tình yêu, để rồi ôm bụng về nhà ép bố mẹ tổ chức đám cưới. Kết hôn xong anh rể không dám ở nhà vợ, nhà của anh ta thì bị đem đi gắn nợ ngay trước lúc cưới rồi. Thế là chị tôi phải ra ngoài thuê trọ, để xong còn cứ cũng tại phòng trọ luôn. Bố mẹ tôi rất chán nản, bất lực, nhưng vì không bỏ rơi con cháu được nên tuần nào cũng bảo tôi qua thăm. Mẹ có bao nhiêu đồ ăn với đồ dùng thuốc men cho chị, từ quần sách từ đôi dép đến vỏ chăn, vỏ gối từ nhà sang cho anh chị dùng. Thời gian đầu khi vừa cưới xong, chị tôi vẫn bị bố mẹ giận nên không dám đòi hỏi gì. Công việc của chị lúc ấy không thuận lợi, chỉ có tôi hay tâm sự với chị nên biết. Chồng ở nhà ăn bám, một mình chị làm công giờ lương 11 triệu. Trừ đầu trừ đuôi hết các loại chi phí sinh hoạt với thuê nhà thì chị chẳng tiết kiệm được xu nào. Sát này để chị còn gọi nhờ tôi trở đi bán thẳng. Được hơn 30 triệu chị dập dúi đưa tôi hết, bảo cơ cầm hộ rồi đóng viện phí sau sinh giúp chị. Chị sợ mang về bị chồng lấy trộm mang đi chơi điện tử. Tôi ngán ngẩm đến mức không buồn khuyên thêm. Căn phòng chị tôi thuê dạng chung cư mini ở trung tâm thành phố nên giá hơi đắt. 30 mét vuông giá 7 triệu, tính giá hết quá nửa tiền lương. May là hồi mang bầu chị tôi gặp cơ hội nên được ăn lương thêm chút, lên gần 15 triệu nên có thêm ít tiền phòng thân. Dĩ nhiên anh rể không biết chính xác bảng lương của chị tôi. Chị bảo với anh là thu nhập hàng tháng chưa đến 10 triệu, xong anh rể vẫn sống không biết điều. Ngày nào anh cũng bảo chị tôi cho 100.000 tiền chè thuốc, chị đi làm thì anh ta cắm dậy quán nét đến tận khuya, tuần tối còn vào bắt chị tôi mang ra quán. Chị bầu to mệt mỏi anh ta cũng chẳng mua được nồi gục cháo, chị uống cũng chỉ có mỗi tôi với mẹ qua chăm. Bố tôi có lần bức xúc qua tận nơi để mắng con rể, thấy con gái ngu dại cứ còng lưng ra nuôi chồng. Bố tôi muốn chị ly hôn ngay rồi để nhà bố mẹ nuôi cháu hộ, nhưng chị tôi đâu có nghe. Anh rể cũng không phải dặn vừa, chả hiểu bỏ bùa mê hức lú gì mà chị cứ bênh anh chằm chạp. Chị đẩy xong thì anh rể trở thành nhân viên trong quán net, lương có 5 triệu trên tháng thôi, nhưng cũng đỡ hơn là ăn bám vợ. Khổ nỗi công việc của anh ấy bận từ chiều đến 5 giờ sáng hôm sau, thế là chị tôi cũng chẳng nhờ được chồng việc gì. Mẹ tôi liền thuê một bà giúp việc đến chăm con gái và cháu ngoại mới sinh. Lại quay hết 6 tháng thì chị tôi phải đi làm lại, thế là anh rể gọi thêm mẹ từ quê lên trông cháu suốt 3 ngày. Được mấy hôm chị tôi đã nhắn tin than thở thì mẹ chồng cư xử rất quá quắt, bà chế hết cái nọ đến cái kia, can thiệp vào việc chị cho con bú, liền không dọn dẹp nhà cửa nhưng lại nói chị tôi vụng không biết làm gì. 5 giờ chiều tan làm vừa đi chợ nấu nướng vừa lau dọn, 12 giờ mới được lết đi tắm. Chị tôi trầm cảm mà không dám cãi lại mẹ chồng. Dù có giúp việc hỗ trợ nhưng buổi tối bà ấy lại về nhà, thành ra chị tôi phải còng lưng phục vụ yêu mẹ chồng nữa. Tôi thương chị lắm mà chẳng biết làm sao. Với bối cảnh của mình thì chị hoàn toàn có thể chọn một người chồng tử tế, nhưng cuộc sống bế tắc như thế là do chị tôi chọn mà. Rồi tối nay khi cả nhà đang ăn cơm thì chị tôi bế cháu về ngồi phịch xuống khóc ngay giữa cửa. Mẹ tôi hoảng hốt hỏi nguyên do, chị nói vì mẹ chồng đuổi đi rồi. Chị đi làm về thấy mẹ chồng đang to tiếng cãi nhau với giúp việc, chắc giúp việc làm gì đó không vừa ý nên mẹ chồng giờ dính trích thượng ra. Chị tôi vào can thì bị mẹ chồng mắng ngược. Bà ấy nói chị là con dâu ngu dốt, bỏ 5 triệu ra thuê giúp việc vô dụng trong khi sống ở cái nhà 30 mét vuông bé như lỗ mũi. Đang mệt mỏi lại bị chửi mắng vô lý, chị tôi ức chế quá nên bế con đi luôn. Anh rể nằm ngủ trên giường bị ồn ào làm tỉnh giấc, anh chẳng thương chị tôi mà bực tức quay sang bên diện với vợ. Chỉ trách anh ta là với chồng lấy ăn bán, thế là mẹ chồng thái độ đòi đuổi chị về ngoại luôn. Đến giờ chị tôi mới thừa nhận bản thân sai lầm. Giờ chị mới sáng mắt ra, không muốn nhìn mặt chồng với mẹ chồng thêm một lần nào nữa. Bố mẹ tôi không bàn luận gì, chỉ thở dài bảo chị ngồi xuống ăn cơm và ôm cháu vào phòng ngủ. Đồ đạc chị vẫn để lên phòng trọ kia, nhưng giờ thì tất cả còn quan trọng gì nữa. Nãy tôi thấy chị lặng lẽ lên mạng xem thủ tục ly hôn. Có lẽ sau bao nhiêu sai lầm thì chắc đó là việc đúng đắn nhất của chị.